Xin chào mọi người, trên tay mình đang là hàng sò đóng lặn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người làm tủ lạnh từ hai con sò này nhé.
phút giờ mình sẽ để ra nhé. Độ tủ nằm trong khoảng từ 8 độ đến 8,9 độ C nhé. Giờ mình chạy thử cái nước nãy giờ sau 30 phút, sau 30 độ. Đây, là không khí ngoài giờ nó tăng đấy, mình sẽ bỏ vào cái nước. Sau 30 phút nhiệt độ trên nước sẽ là 13,9 độ C nha mọi người. Video mình vậy là mình đã hướng dẫn xong mọi người cách làm tủ lạnh mini rồi nhé. Mọi người thấy hay thì nhớ bấm đăng ký kênh cũng như chia sẻ video đến mọi người nhé. Xin cảm ơn mọi người nhé.